Chào các bạn, chúng ta biết rằng thời tiết và khí hậu đóng vai trò rất quan trọng đối với đời sống của con người. Tuy nhiên, thời tiết và khí hậu lại không giống nhau. Thời tiết là hiện tượng nắng mưa hàng ngày ở khu vực nhỏ như tại nơi bạn đang sống. Thời tiết có thể thay đổi trong một thời gian ngắn như trong vài phút, vài giờ, vài ngày hoặc vài tháng. Ví dụ như trong một ngày có thể sáng nắng, chiều mưa. Còn khí hậu là tổng hợp các hiện tượng thời tiết trong một khoảng thời gian dài, trong khoảng 30 năm và trên một khu vực rộng lớn, ví dụ khu vực miền Trung, hoặc người ta thường nói là khí hậu miền Bắc, miền Nam. Đơn cử, khí hậu ở miền Bắc luôn có 4 mùa, xuân, hạ, thu, đông, còn khí hậu ở miền Nam chỉ có 2 mùa chính là mùa khô và mùa mưa. Để biết được sự biến đổi khí hậu của một vùng miền thì thời gian quan sát phải vào khoảng 30 năm hoặc lâu hơn. Biến đổi khí hậu là xu hướng các hiện tượng thời tiết thay đổi qua hàng chục năm. Ví dụ như trong khoảng 30 năm trở lại đây, nhiệt độ tăng lên, mưa thất thường, lũ lụt, bão, hạn hán xảy ra thường xuyên, nghiêm trọng và khó dự đoán hơn. Điều đó cũng có nghĩa là những kinh nghiệm dân gian về các hiện tượng thời tiết, khí hậu của ông bà xưa để lại như đời ông cho đến đời cha, mây phủ sơn trà không gió thì mưa sẽ khó có thể áp dụng trong tương lai. Các nhà khoa học dự đoán rằng biến đổi khí hậu sẽ gây ra nhiều tác động khác nhau đối với thành phố Đà Nẵng. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ chỉ nói đến một tác động chính, đó là số ngày và đêm với nhiệt độ cao sẽ nhiều hơn. Các đợt nắng nóng trong thành phố sẽ tăng lên, mùa nóng sẽ kéo dài hơn. Tác động này đã được một số nghiên cứu tại Đà Nẵng đề cập đến. Biến đổi khí hậu làm cho nhiệt độ hiện nay và trong tương lai ngày càng cao hơn so với vài chục năm trước, sẽ ngày càng có nhiều đợt nắng nóng và mùa hè sẽ kéo dài hơn trong những năm tới. Nhiệt độ đo được ở Đà Nẵng trong 10 năm gần đây cho thấy nhiệt độ cao nhất có xu hướng gia tăng. Số ngày nắng nóng với nhiệt độ cao hơn 37 độ C cũng tăng lên. Có khả năng 30 năm tới, mùa hè sẽ kéo dài thêm từ 2 đến 3 tháng. Điều này sẽ ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân Đà Nẵng. Theo các nhà nghiên cứu, khi nhiệt độ tăng lên đến mức 35 độ C cùng độ ẩm cao sẽ bắt đầu đe dọa đến sức khỏe của con người và nguy hiểm hơn ở mức 40 độ C. Khi ở nhiệt độ 50 độ C sẽ trở thành mối đe dọa đáng sợ. Nắng nóng kéo dài làm tăng nguy cơ đột quỵ với những người bị bệnh tim mạch, nhất là người già. Trẻ em dễ mắc các bệnh về hô hấp và các bệnh truyền nhiễm như sốt phát ban, tay chân miệng. Chỉ tính riêng trong vòng một tuần đầu tháng 6 năm 2015, trung bình mỗi ngày Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng tiếp nhận trên 600 ca bệnh nhi, tăng từ 30 đến 35% so với những tháng trước. Vậy bạn cần phải làm gì để làm giảm bớt các thiệt hại do các đợt nắng nóng kéo dài gây ra do biến đổi khí hậu bây giờ và trong tương lai? Một trong những việc bạn cần làm đó là sơn tường nhà, mái nhà hoặc lợp mái sáng màu như màu trắng hoặc màu kem để giúp cho căn nhà của bạn giảm hấp thụ nhiệt hơn từ mặt trời. Nhờ đó mà căn nhà của bạn sẽ bớt nóng hơn. Nếu nhà bạn đã xây lâu rồi, bạn cần 1. Sửa chữa các hư hỏng của tường và mái một cách cẩn thận. 2. Sau đó làm sạch bề mặt của mái và tường trước khi sơn. 3. Đo và tính toán số lượng sơn cần cho diện tích tường và diện tích mái. Lưu ý là tường cũ sẽ tốn ít sơn hơn so với tường mới. 4. Ít nhất 2 ngày không mưa liên tiếp để sơn khô. Nếu bạn đang xây hoặc sắp xây nhà thì sẽ đơn giản hơn, vì bạn chỉ cần đưa yêu cầu sơn tường và mái nhà màu sáng hoặc màu trắng vào thiết kế. Mái và tường sáng màu hoặc màu trắng làm cho căn nhà của bạn mát mẻ hơn nhờ ít hấp thụ nhiệt từ mặt trời hơn so với nhà có tường và mái màu sẫm. Tại Mỹ, các nhà khoa học đã nghiên cứu và thấy rằng với mái nhà màu sẫm, vào mùa hè, nhiệt độ đo được trên mái vào giữa trưa lên đến 82 độ C và nhiệt độ trong nhà là 46 độ C. Với mái nhà màu trắng, nhiệt độ đo được cùng thời điểm giữa trưa hè trên mái là 38 độ C, còn trong nhà chỉ có 28 độ C.
Do nhiệt độ trong nhà giảm xuống còn 28 độ C, chính vì vậy các bạn sẽ tiết kiệm được điện trong mùa nắng nóng. Các nhà khoa học tại Mỹ cũng tính toán rằng với mái nhà màu trắng, bạn có thể tiết kiệm được đến 40% tiền điện hàng tháng. Sơn tường nhà và mái nhà màu sáng hoặc lợp mái sáng màu khá đơn giản và không quá tốn kém. Một hộp sơn 1 lít có thể sơn được 15 m² tường hoặc mái. Chỉ cần một vài hộp sơn, một con lăn, chổi quét góc là bạn có thể tiến hành sơn mái và tường. Rất nhiều nơi trên thế giới đã áp dụng biện pháp sơn trắng tường nhà và mái nhà để giảm hấp thụ nhiệt từ mặt trời. Điển hình như thành phố Los Angeles tại Mỹ, tất cả các mái nhà đều phải là màu trắng. Rất nhiều người trong phường của bạn khi được giải thích về lợi ích của việc sơn trắng tường nhà và mái nhà màu sáng hoặc màu trắng đã nhận ra tầm quan trọng của giải pháp này trong việc giảm bớt tác động của các đợt nắng nóng lên gia đình của họ cũng như lợi ích về kinh tế do nó mang lại. Theo tôi nghĩ, nếu sơn mái màu sáng và tường màu sáng thì nhiệt độ sẽ giảm xuống còn 28 độ C, thì sẽ tiết kiệm được điện trong mùa hè, trong mùa nắng nóng, thì tôi sẽ thử. Bảo vệ sức khỏe của các thành viên trong gia đình, nhất là người già và trẻ em trong mùa nắng nóng là rất quan trọng. Bạn cần phải áp dụng các biện pháp cần thiết như sơn tường ngoài nhà và mái nhà màu sáng để làm giảm nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe của người thân.